Chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube Nhạc Việt Media. Hôm nay mình đi lắp đặt một dàn loa array TKT 135 triệu ở Đà Nẵng. Cấu hình này bao gồm là một cặp sub 5 tấc TKT sau, 8 full array đôi 3 tấc TKT sau ha, thùng máy đầy đủ mixer Dynacord, bộ kỹ thuật số Digital BA cộng, chống hú 5.0 và 3 cục main CA8000. Bây giờ mình sẽ test thử cho các bạn nghe thử ha. Lương 1 2 6 7. Lương 1 2 3 4 5 6. Stop messing with my head. Các bạn hãy nhớ đăng ký kênh Nhạc Việt Media cho mình nhé. Xin cảm ơn các bạn nhiều.